You stay here. And we'll work the mine. Silver. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, hôm nay tôi tiếp tục giới thiệu tới các bạn một bộ phim nữa. Đó là Butterfly, một bộ phim năm 1982 của Mỹ do Max Simber đồng sáng tác và đạo diễn. Bộ phim dựa trên cuốn tiểu thuyết The Butterfly năm 1947 của James Malacan. Với 4,1 điểm trên IMDb, có vẻ như bộ phim được đánh giá khá thấp. Thậm chí bộ phim có đến tận 10 đề cử cho giải Mâm Xôi Vàng, một giải thưởng mang tính châm biếm những tác phẩm điện ảnh được coi là dở tệ nhất trong năm của điện ảnh Hoa Kỳ. Điều nghịch lý là bộ phim lại giành được một giải thưởng từ quả cầu vàng cho nữ diễn viên chính Pia Zadora với hạng mục nữ diễn viên mới xuất sắc nhất, khi mà cô vừa ẵm giải nữ diễn viên tệ nhất từ giải Mâm Xôi Vàng. Chúng ta nên nhớ rằng quả cầu vàng cũng là một giải thưởng danh giá và uy tín. Chính điều này đã gây ra một tranh cãi lớn khi nhiều người cho rằng Zadora giành được giải thưởng là nhờ có người chồng đương thời của cô, ông trùm kinh doanh Marcellus Rickett, người đã tài trợ và trả tiền cho những chiến dịch quảng cáo đắt đỏ của Butterfly. Bộ phim lấy bối cảnh những năm 1930 và được quay trên biên giới Arizona và Nevada với chi phí ước tính là 3,5 triệu đô. Và sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Câu chuyện diễn ra vào năm 1937, tại một thị trấn khai thác mỏ nhỏ ở vùng biên giới nắng nôi thiêu đốt giữa Arizona và Nevada, nơi người bảo vệ đơn độc, Jess Tyler, sống một cuộc sống nhếch nhác đầy râu ria trong căn nhà gỗ của mình, tại một mỏ bạc bị bỏ hoang ở giữa sa mạc. Vợ của anh, Belle Morgan, đã bỏ anh 10 năm trước đó, và dẫn theo hai con gái của họ, Jenny và Katie, khi cô bỏ trốn với một người đàn ông khác tên là Mock Blue. Một ngày nọ, Katie con gái anh, tìm đến sau nhiều năm không gặp, nói với anh ta rằng, mẹ cô đang điều hành một nhà thổ, và một trong những khách hàng đã khiến cô mang thai Danny, con trai của cô. Cha của Danny, Waz Gillespie, là con trai của một chủ mỏ giàu có, người đã từ chối kết hôn với cô, khiến cô trở nên túng thiếu, và tìm tới Jess để thuyết phục anh ta lấy trộm bạc từ mỏ. Jess ban đầu phản đối, nhưng sau đó đồng ý, và nói rằng họ có thể lấy những mảnh vụn nhỏ sau khi cô dụ dỗ anh ta, và họ bắt đầu cùng làm việc trong mỏ. Trong một vài ngày sau đó, Katie trêu chọc Jess, dẫn dắt và khuyến khích anh ta tham gia vào một hành vi rõ ràng không phù hợp giữa một người cha và con gái. Nhưng có điều gì đó ở Katie mà Jess không thể cưỡng lại được. Tuy nhiên sau đó, vị hôn phu giàu có của Katie lại xuất hiện, anh ta bày tỏ sự hối lỗi, và muốn cầu hôn Katie, cô ấy nhanh chóng chấp nhận. Jess thực sự không còn cách nào khác, ngoài việc chúc phúc cho cả hai, nhưng anh vẫn qua lại lén lút với Katie, cho đến khi bị một gã thợ mỏ khác bắt gặp, hắn ta nộp đơn khiếu nại lên tòa án, cáo buộc Jess và Katie tội loạn luân. Trước tòa, Jess buộc phải chứng minh rằng, Katie thực sự không phải là con gái của mình, để họ không phải vào tù. Nhiều vết bớt trên bụng của con trai Katie và Mock Blue giống nhau, Jess chứng minh được rằng Mock Blue là cha ruột của cô. Vụ kiện bị bác bỏ ngay sau đó. Ra khỏi tòa án, Katie nói với Jess rằng cô yêu anh ấy, nhưng sẽ chọn Waz, vì cuộc sống mà anh ấy có thể cung cấp cho Danny. Như vậy chúng ta có thể thấy nội dung của bộ phim khá lộn xộn, cộng với sự khiêu khích về tình dục và loạn luân đã khiến bộ phim bị các nhà phê bình đánh giá rất thấp. Mặc dù có dàn diễn viên không hề tồi, nhưng kịch bản tệ hại không giúp được ai trong bộ phim này. Thậm chí còn khiến họ bẽ mặt với những đề cử từ giải Mâm Xôi Vàng. Trong đó nữ chính Zadora giành giải nữ diễn viên tệ nhất và ngôi sao mới tệ nhất. Còn Mark Mahon giành giải nam diễn viên phụ tệ hại nhất. Khi xem xong bộ phim, tôi cảm thấy may mắn và thở phào, vì đó không phải là một vụ loạn luân về mặt sinh học, nhưng dù sao nó vẫn là loạn luân về mặt đạo đức và xã hội. Katie đinh ninh một cách chắc chắn rằng Jess là cha đẻ của cô, nhưng vẫn chủ động ve vãn và dụ dỗ anh ta. Điều này rất là biến thái và khó có thể chấp nhận được. Trong khi đó tôi có thể thông cảm cho nhân vật Jess của Stacy Kidd. Anh ta thực sự là một nhân vật tội nghiệp nhất trong bộ phim. Đầu tiên anh ta bị vợ bỏ để theo một người đàn ông khác, sau đó anh ta phải sống đơn độc và làm việc chăm chỉ tại khu mỏ trong suốt 10 năm. Nên việc anh ta cảm thấy rung động và hứng thú trước một Katie gợi cảm và trẻ trung cũng là điều không khó hiểu, dù cho Katie nói rằng cô là con gái của anh ấy. Nhưng đã 10 năm nay anh chưa từng gặp mặt con gái và chưa có gì để xác nhận một cách chắc chắn. Thứ hai, anh ta phát hiện ra rằng trong thời gian còn chung sống, vợ anh đã cắm sừng anh ta trước khi cô sinh hạ Katie, và Katie không phải là con gái ruột của anh ta. Mặc dù điều này không còn nhiều ý nghĩa quan trọng nữa, nhưng tôi nghĩ nó vẫn là một cú sốc đối với anh ấy. Tuy điều này giải thoát cho mối quan hệ đang bị ngăn cấm bởi những nghi hoặc về huyết thống của Jess với Katie,
Nhưng cuối cùng anh ta vẫn không thể có được KD bên cạnh. Khi KD quyết định chọn Watt để lo cho tương lai của Danny, con trai cô, cuối cùng Z vẫn phải trở lại với cuộc sống đơn độc và buồn tẻ. Chúng ta có thể thấy anh ấy là một người tốt, hiền lành, chất phác và đáng tin cậy nhất trong bộ phim. Khi anh ta chủ động nhận hết lỗi về mình để giải thoát cho KD trong phiên tòa, anh ta cũng chỉ chịu thua trước cám dỗ của KD khi biết chắc chắn rằng KD không phải là con gái ruột của anh ta. Taty Kidd đã thể hiện rất tốt vai diễn của mình, và quả thật đây là một vai diễn khó, nhưng anh ấy đã đem đến một ấn tượng tốt đối với người xem. Tôi hoàn toàn không đồng ý với sự chê bai dành cho bộ phim từ hàng loạt nhà phê bình phim có tiếng khác. Bản thân tôi thấy bộ phim đã được thực hiện khá tốt. Pia Zadora thực sự là một nữ diễn viên rất có năng lực, và bản thân tôi thấy cô hoàn toàn xứng đáng với giải thưởng quả cầu vàng cho bộ phim. Ok, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.